Bản Tiên Du Già, Hà Giang là một địa điểm hấp dẫn trên bản đồ du lịch Việt Nam, nơi dành cho những đôi chân mê xê dịch. Với các cung đường tuyệt đẹp, bản làng trù phú, cùng dịch vụ homestay do cộng đồng người dân bản địa làm nên, Du Già hứa hẹn sẽ đem đến cho bạn vô số trải nghiệm mới mẻ khi du lịch Hà Giang. Trải dài qua 4 huyện Yên Minh, Quản Bạ, Đồng Văn, Mèo Vạc. Cao nguyên đá Đồng Văn của tỉnh Hà Giang không thiếu các cung đường đẹp, cũng như địa danh, thắng cảnh, mang lại nhiều trải nghiệm thú vị và bất ngờ cho các tín đồ mê xê dịch. Đặc biệt là ở huyện Yên Minh, ngoài rừng thông Yên Minh bạt ngàn, trải dài hàng chục km, thì Du Già lại hấp dẫn mọi người bởi những bản làng nhỏ của người dân tộc, ẩn mình nơi núi rừng hùng vĩ, cùng với cảnh quan thiên nhiên hoang sơ, đầy huyền ảo. Du Già Hà Giang là một xã thuộc huyện Yên Minh, cách thành phố Hà Giang khoảng chừng 70 km. Đây là nơi có những ngọn núi cao sừng sững, có bản làng người Tày và người Hơ Mông cư trú bên cạnh dòng sông trong vắt, xanh biếc quanh năm. Nơi đây vẫn còn khá mới mẻ trên bản đồ du lịch Việt Nam, nhưng đối với những ai yêu thích khám phá, trải nghiệm, đặc biệt là các bạn trẻ, thì cái tên Du Già Hà Giang có lẽ không còn quá xa lạ. Du Già Hà Giang nổi tiếng bởi cảnh quan thiên nhiên hoang sơ, hùng vĩ của sông núi mây trời, nhưng cũng không kém phần thơ mộng, khiến bất cứ ai khi đặt chân đến đây đều chót phải lòng với vẻ đẹp tựa như chốn tiên cảnh bồng lai. Chính vì thế mà Du Già Hà Giang dần trở thành địa điểm du lịch được đông đảo bạn trẻ trong và ngoài nước ghé thăm. Tại đây, bạn có thể hòa mình vào cảnh sắc núi rừng hoang sơ, ngắm nhìn phong cảnh non nước hữu tình và tìm hiểu bản sắc văn hóa, phong tục tập quán đặc sắc của đồng bào dân tộc hồn hậu, mến khách. Hà Giang mỗi mùa lại khoác lên mình một vẻ đẹp riêng, nên bạn có thể đến đây vào bất cứ thời điểm nào trong năm. Tuy nhiên, theo kinh nghiệm của nhiều bạn thì khoảng thời gian từ tháng 6 đến tháng 9 hàng năm là lúc nơi đây bước vào mùa mưa, thường xuyên xuất hiện những cơn mưa lớn gây nhiều bất tiện cho chuyến đi. Vậy nên bạn hãy đi Du Già Hà Giang vào tháng 10 đến tháng 5 năm sau nếu muốn hành trình trải nghiệm được trọn vẹn hơn nhé. Trong đó, từ tháng 10 đến 11 là thời điểm mùa hoa tam giác mạch Hà Giang nở rộ nên bạn sẽ có cơ hội săn được những thước ảnh lung linh đấy. Đến với Du Già Hà Giang, bạn sẽ có cơ hội thu hết vào tầm mắt khung cảnh bầu trời trong xanh, mây trắng bồng bềnh lững lờ trên đỉnh núi, và những bản làng nhỏ ở phía xa xa, các thửa ruộng bậc thang vàng óng, cùng con thác thâm luôn trắng xóa, nơi bà con bản xứ vẫn thường đến tắm mát. Cảnh vật nơi đây lúc nào cũng tràn đầy sức sống, từ bản làng, núi rừng, đến mây trời, đều hòa quyện vào nhau, tạo nên một sức hấp dẫn đầy mê hoặc, khiến bất cứ ai cũng muốn dừng chân lại. Du Già vào mỗi chiều hoàng hôn, hay sáng sớm bình minh, đều cho ta thấy được vẻ đẹp đặc sắc của riêng nó, làm lòng người cứ phải say đắm mãi không thôi. Các homestay ở Du Già đều do cộng đồng người dân tộc trong vùng tạo nên để phục vụ mọi người đến du lịch. Tại đây, bạn có thể thoải mái ăn uống, nghỉ ngơi và tham gia các hoạt động thường ngày cùng gia đình chủ nhà để cảm nhận rõ nét hơn về lối sống sinh hoạt địa phương. Mặc dù không hiện đại như trong thành phố nhưng hầu như các homestay ở đây đều đã kết nối Internet và có đầy đủ tiện nghi. Khi trải nghiệm homestay tại Du Già, bạn còn có cơ hội thưởng thức nhiều món ăn dân dã truyền thống của người Tày và người Hơ Mông. Xã Du Già nhỏ xinh, chỉ vỏn vẹn 67 km² với 14 thôn bản của đồng bào dân tộc Tày, Hơ Mông, Dao. Các bản tại Du Già đều mang vẻ đẹp đơn sơ, mộc mạc với những ngôi nhà sàn, bờ ao, ruộng vườn nằm nép mình bên thung lũng. Sáng sớm và chiều tà là những thời điểm đẹp nhất để bạn dạo quanh Du Già, vì đây là lúc tiết trời không quá oi bức, và những bản làng ẩn mình dưới làn sương mờ trông càng thêm huyền ảo, nên thơ. Khi đến với Du Già Hà Giang, bạn nhất định nên ghé thăm những phiên chợ sớm của bà con trong vùng. Tại đây, bạn sẽ nhìn thấy các chàng trai cô gái dân tộc, áo quần xúng xính như chảy hội, và vô số mặt hàng đa dạng được bày bán từ lợn, gà, rau quả đến những món đặc sản vùng cao như gà bản, cá suối, măng rừng. Các phiên chợ tuy không quá lớn nhưng mang đậm bản sắc văn hóa của người dân Tây Bắc mà giờ đây khó có nơi nào còn lưu giữ được. Đặc biệt, Du Già Hà Giang còn có một phiên chợ tình cực thú vị, được tổ chức vào ngày cuối tuần thứ 2 của tháng 3 âm lịch. Người dân bản xứ vẫn thường gọi đây là chợ tình phong lưu. Buổi sớm tinh mơ, nhưng chợ phiên Du Già vẫn đông vui tấp nập như không khí mùa chảy hội. Người Tày, Mông, Dao, xúng xính áo quần, mang theo rau quả, lợn gà trong vườn, và cả những thứ trên rừng đến chợ để họp phiên. Giá cả ở chợ phiên Du Già vô cùng rẻ. Bát xôi nếp đong đầy nóng hổi chỉ có 5.000 đồng.
Bánh lá dong hấp cũng chỉ 1.000 đồng một chiếc, bát phở cũng chỉ 10.000 đồng. Đông vui tấp nập nhất khu chợ phiên là khu chợ gia súc ở một bãi cỏ rất rộng. Cánh đàn ông xúm xít quanh đám bò, vừa nghiên cứu chất lượng bò vừa ngã giá. Buổi chợ có người bán được nhiều, người bán ít, tan phiên chợ, lợn gà bò dê chưa bán được lại mang về đợi phiên sau. Vất vả là vậy nhưng tuyệt nhiên không có cảnh ồn ào chèo kéo, tranh giành khách. Chợ phiên du già cũng không có ai quay mặt khó chịu, không ai hỏi xin tiền khi khách du lịch chỉ vì xin chụp hình mà không mua hàng. Không hoành tráng và nổi tiếng như nhiều phiên chợ khác nhưng chợ phiên du già để lại dấu ấn trong lòng du khách về sự mộc mạc và đằm thắm, như nụ cười của những em bé, những cô gái nơi miền ngược với người phương xa. Ngoài ra nơi đây còn có dòng thác du già chảy quanh năm, là nơi cuốn hút nhiều tâm hồn thích khám phá, phiêu lưu để tìm về chốn bình yên. Để đến với thác nước du già, du khách sẽ có một hành trình chinh phục đầy thử thách. Nhưng bù lại đến đây bạn sẽ được chiêm ngưỡng một khung cảnh quá đỗi bình yên, tựa như nàng tiên ngủ quên trong rừng núi. Tận hưởng khí trời trong veo nơi mà bạn sẽ thực sự hòa mình cùng thiên nhiên núi rừng, xóa tan đi mọi ưu phiền của cuộc sống. Dòng thác được bắt nguồn từ dòng nước chảy ra từ sâu trong những khe núi đá. Dòng chảy chia thành hai khu vực, nếu đi theo lối mòn vào rừng, bạn sẽ bắt gặp dòng suối mát lành, trong veo. Dòng chảy ấy được đổ thẳng từ dòng thác cao tầm 6 mét, ồ ạt chảy ngày đêm. Khi lên đến đỉnh thác, bạn tiếp tục bắt gặp một dòng thác nữa. Cả hai dòng chảy đều tạo nên những hồ nước trong veo, mát lạnh mà bất cứ du khách nào đến đây cũng muốn ngâm mình dưới dòng nước mát này, vừa giải nhiệt, vừa cảm nhận được sự bình yên của thiên nhiên. Xung quanh dòng thác được bao bọc bởi màu xanh của cây rừng và núi đá, rải rác dưới dòng chảy là những tảng đá với nhiều hình thù khác nhau nơi mà du khách có thể nằm đấy và tận hưởng không gian thơ mộng. Mang vẻ đẹp bình yên, mộc mạc và chân chất như những con người vùng núi nơi đây. Dòng thác êm đềm chảy tạo thành con suối dài, xen lẫn những tảng đá với hình thù và kích thước khác nhau. Dòng nước trong xanh và không vướng rác là một trong những ấn tượng của nơi này. Nếu một ngày bạn muốn trút bỏ hết mọi muộn phiền, muốn một lần chinh phục bản thân trên con đường mòn đầy sỏi để đến được một nơi gọi là chốn Bồng Lai, hãy tìm đến ngọn thác này, ngồi trên một chiếc chòi gỗ được cất tạm lắng nghe tiếng thác, tiếng chim hót và tiếng rừng êm ả. Giữa núi rừng Tây Bắc hùng vĩ, có một du già Hà Giang bình yên với những bản làng trù phú, con người chân chất, đáng yêu cùng phong cảnh nên thơ, hữu tình đang chờ đợi bước chân người đến khám phá.